Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Vụ thanh niên Việt nghi bị bạn cùng phòng sát hại tại Nhật. Em bảo sang Nhật gắng làm việc kiếm tiền về xây nhà mới cho bố mẹ từ ngày nghe tin con bị sát hại. Bố mẹ người thân trong gia đình của anh Đức đau đớn tột cùng, ngã gục không thể đứng dậy nổi. Đi nước ngoài chưa được bao lâu nay anh Đức ra đi mãi mãi để lại số tiền nợ cho bố mẹ không biết lấy gì để trả. Theo tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản, ngày 12 tháng 5, Sở Cảnh sát Toyama Chua đã thông báo về việc bắt giữ một người Việt Nam, nguyên quán tại TP, Hải Phòng, đang làm việc tại công ty Takeda Shoji, tỉnh Toyama, do tình nghi liên quan đến vụ việc một công dân Việt Nam quê quán Hà Tĩnh bị sát hại. Hiện nay, cảnh sát địa phương đang tiến hành điều tra, thu thập chứng cứ liên quan đến vụ án. Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản hiện đang phối hợp chặt chẽ với các bên liên quan và các hội đoàn người Việt Nam tại Nhật Bản để sớm hoàn tất các thủ tục tang lễ và đưa cho cốt nạn nhân về nước theo nguyện vọng của gia đình. Đồng thời, sẽ tiếp tục theo sát quá trình điều tra vụ án, thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết để đảm bảo quyền ty Takeda Shoji, tỉnh Toyama, do tình nghi liên quan đến vụ việc một công dân Việt Nam quê quán Hà Tĩnh bị sát hại. Hiện nay, cảnh sát địa phương đang tiến hành điều tra, thu thập chứng cứ liên quan đến vụ án. Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản hiện đang phối hợp chặt chẽ với các bên liên quan và các hội đoàn người Việt Nam tại Nhật Bản để sớm hoàn tất các thủ tục tang lễ và đưa cho cốt nạn nhân về nước theo nguyện vọng của gia đình. Đồng thời, sẽ tiếp tục theo sát quá trình điều tra vụ án, thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân. Mất tích bí ẩn sau tin nhắn với chị gái nạn nhân trong vụ án là anh Nguyễn Văn Đức, 22 tuổi, ngụ thôn Tân Cầu, xã Lâm Hợp, Kỳ Anh, Hà Tĩnh. Hiện tại thi thể anh Đức vẫn đang ở bên Nhật Bản, chưa thể đưa về Việt Nam. Bàn thờ tạm của nạn nhân gặp nạn. Ảnh FB, anh Đức đi sang Nhật Bản vào ngày 13 tháng 7 năm 2019. Công ty đưa anh Đức đi là công ty CP Dịch vụ xuất khẩu lao động và chuyên gia Thanh Hòa LEESCO. Theo hợp đồng, anh Đức sang Nhật làm việc tại công ty Takeda Corporation với ngành nghề công nhân làm sạch tòa nhà. Đơn vị quản lý anh Đức là nghiệp đoàn Earthing, Nhật Bản. Anh Đức đã làm việc 9 tháng tại Takeda Corporation. Chiều 16 tháng 5 chia sẻ với PV, anh Đoàn Văn Huy, 35 tuổi, anh rể của Đức đau buồn cho hay, hiện gia đình đang làm hết sức để đưa thi thể nạn nhân về nước. Điều tra viên kiểm tra căn phòng nơi nạn nhân và nghi phạm sống cùng nhau ở Akada, thành phố Toyama, vào chiều 6 tháng 5. Ảnh Kita Nippon Shimbun, gia cảnh gia đình quá khó khăn nên hiện tại đã chia sẻ trên mạng xã hội, mong mọi người thương cảm chung tay giúp đỡ gia đình để có thêm tiền đưa thi thể em về nước càng sớm càng tốt. Chúng tôi vẫn chưa biết được chi phí đưa thi thể em về là bao nhiêu nhưng hiện tại cũng đã có rất nhiều người ủng hộ. Trong lúc này chúng tôi không biết phải làm gì ngoài gửi lời cảm ơn đến họ. Anh Huy nói. Theo lời anh rể của anh Đức, thời gian sang Nhật làm việc anh Đức hay gọi về cho bố mẹ và anh chị, vốn tính thương bố mẹ nên khi gọi điện về Đức chỉ hỏi han sức khỏe, động viên bố mẹ cố gắng ăn uống thật tốt, còn có chuyện gì khác thì Đức hay tâm sự với chị gái và anh rể của mình. Cuộc sống của Đức bên Nhật cứ thế trôi qua. Đến ngày 2 tháng 4 năm 2020 anh vẫn gọi điện, nhắn tin về cho chị gái. Sau đó một ngày gia đình của anh được LEESCO gọi điện thoại báo tin Đức không đến nơi làm việc và nhờ gia đình hỗ trợ liên lạc. Cảnh sát Toyama phong tỏa hiện trường phát hiện thi thể nạn nhân. Gia đình gọi điện nhờ bạn bè làm việc tại Nhật tìm kiếm tung tích nhưng vẫn không tìm thấy, quá lo lắng. Bố mẹ anh đã gọi nhờ một người bạn của Đức đang làm việc Nhật đến tận phòng Đức đang ở để tìm. 10A người này báo tin sau khi kiểm tra trong phòng thì đồ dùng cá nhân của em Đức gần như còn nguyên. Hộ chiếu, thẻ ngoại kiều và vali vẫn trong phòng, tuy nhiên, đồ đạc lộn xộn, dấu hiệu như có xảy ra xô xát, không tìm thấy con
Gia đình Đức tìm cách liên lạc với một người đàn ông quê Hải Phòng ở chung phòng nhưng không được, nhận thấy sự mất tích của em Đức có nhiều uẩn khúc. Gia đình đã viết đơn ủy quyền cho một người Việt Nam làm cán bộ trong BCH Hội Người Việt tại Nhật Bản làm đơn yêu cầu cảnh sát Nhật Bản điều tra và hỗ trợ gia đình truy tìm tung tích. Bố Đức đau đớn tột cùng khi nghe tin con mất nơi xứ người. IT, sau khi gia đình nhận được tin thi thể em Đức được tìm thấy dưới cống nước cách nơi ở khoảng 4 đến 5 mét, dù thi thể đang phân hủy mạnh nhưng với dây chuyền vàng đeo trên cổ của nạn nhân. Gia đình nghĩ em Đức đã bị sát hại. Ngay sau đó phía công ty LEESCO xác nhận thi thể đó là của em Đức. Họ cũng nói rằng người sống cùng phòng với em Đức bị cảnh sát Nhật Bản tạm giữ để điều tra. Hắn đã khai nhận hành vi giết em tôi, anh Huy chia sẻ. Em Bảo sang Nhật gắng làm việc kiếm tiền về xây nhà mới cho bố mẹ. 11 từ ngày Đức mất tích cho đến khi qua đời, bố mẹ, người thân của anh vô cùng đau đớn, bàng hoàng và sốc nặng. Mọi công việc trong nhà giờ đây đều do anh Huy lo liệu. Bố mẹ Đức là ông Nguyễn Văn Tạng 56 tuổi và bà Hoàng Thị Hồng 55 tuổi ngã quỵ nhiều ngày nay. Vợ chồng tôi giờ rối như tơ vò. Hy vọng thi thể đó không phải là con trai tôi. Đức ơi, bà Hồng hòa khóc. Anh Đoàn Văn Huy cho biết Đức là người trầm tính, ít chia sẻ chuyện với bố mẹ, chỉ hay gọi điện tâm sự với chị gái. Trong những lần gọi về, em có nói về việc người ở cùng phòng ăn ở bẩn, mất vệ sinh nên cả hai người từng cãi nhau. Em ấy bảo thương bố mẹ tuổi già còn vất vả, sẽ cố gắng chăm chỉ làm việc kiếm ít tiền để về xây cho bố mẹ căn nhà mới, rồi lấy vợ để phụng dưỡng bố mẹ, anh Huy nói. Anh Huy cho biết phía gia đình người thanh niên cùng phòng đã gọi điện cho gia đình, xin lỗi về việc làm của con trai họ. Mẹ Đức ngất lịm vì quá đau buồn, nhà họ chưa vào đây lần nào, chỉ gọi điện một lần chia buồn và xin lỗi chúng tôi giờ không quan tâm tới việc này. Giờ chỉ mong sớm đưa thi thể em về nước. Bên công ty cũng đã liên hệ và bảo sẽ hỗ trợ gia đình đưa thi thể em về, sau đó sẽ hỗ trợ nhà ra sân bay, lo liệu xong cho em. Chúng tôi mới nghĩ đến chuyện đưa thủ phạm ra trừng trị theo pháp luật. 16 từ ngày tin Đức mất, bố mẹ em suy sụp hoàn toàn, ngã quỵ không thể dậy khỏi giường. Mấy hôm nay phải gọi bác sĩ đến tận nhà truyền nước, không ăn uống gì. Hôm nay mới chỉ dậy đi được vài ba bước rồi lại nằm, thương lắm, anh Huy nghẹn ngào. Trao đổi với chúng tôi, ông Phạm Thái Hoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Lâm Hợp cho biết địa phương vừa nhận được thông báo về trường hợp của Đức nghe tin anh sát hại. Người dân địa phương ai nấy đều thương xót. Nói thêm về Đức, ông Hoa cho hay từ nhỏ đến nay ở địa phương Đức là người hiền lành, ngoan ngoãn, chưa có tiền án tiền sự nào. Bố mẹ Đức cũng đã có tuổi, quanh năm làm nông nên hoàn cảnh cũng khó khăn, không khá giả. Nhận được tin buồn về trường hợp của em Đức, chính quyền địa phương cũng đã đến nhà động viên, chia buồn với gia đình. Hiện tại bố mẹ em đang rất sốc, chỉ nằm ở nhà, không thể làm được gì. Mong muốn cơ quan chức năng chung tay sớm đưa thi thể em về. Chung tay sớm đưa thi thể em về nước để an nghỉ, ông Hoa nói. Sinh ra trong gia đình 5 chị em, Đức là con út, hiểu được hoàn cảnh của gia đình nên anh rất thương bố mẹ. Học xong anh xin bố em cho sang Nhật Bản lao động để kiếm tiền. 18. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau.